Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm cái món bánh khoai mì nướng nè, làm bằng chảo và với một cái cách nữa mình không có cần lò nướng luôn, bánh vẫn ngon, thơm phức này ha. Và với công thức này bánh nướng mình để sang ngày ăn vẫn dẻo mềm ngon luôn, hoàn toàn không có bị khô cứng. Một món bánh đặc sản của miền Tây cùng với khoai mì và nước cốt dừa. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện nha. Ở đây mình có dùng 1 kg khoai mì mà mình gọt hết cái phần vỏ qua cái cọng chỉ sơ xong thì còn lại 700g nha. Là phần khoai mì đã sơ chế là 700g. Các bạn có thể dùng cái đồ mài mình mài nhỏ ra. Ở đây thì mình xay cho nên là mình sẽ cắt ra nhỏ nhỏ. Xay cho nó nhanh bằng cái cối sinh tố. Cho hết cái phần khoai mì đã cắt vô trong cối. Các bạn thêm nước cho dễ xay. Mình xay chút xíu là khoai nó mịn nè. Phần khoai mình đã xay xong thì mình vắt ra, mình lấy cái nước này nè, mình để yên nửa tiếng để lắng tinh bột. Còn đây là cái phần khoai mì nè, vắt cho nó khô một chút nha. Rồi bây giờ mình để qua bên đi, chuẩn bị đến phần bột, cho khoai mì nó lắng bột. Đây là mình dùng đậu xanh nè. Đậu xanh này thì các bạn ngâm nước cho nở, là 100g đậu xanh. Nấu hoặc là hấp cũng được nha. Và đây là mình có 3 muỗng canh sữa đặc. Đây mình dùng cái hiệu này, các bạn dùng loại nào cũng được hết trơn. Bên đây thì mình có 50g bột mì đa dụng, 300ml nước cốt dừa, đường thì mình dùng 200g, thêm chút muối vani. Rồi bây giờ trước tiên các bạn sẽ cho hết phần đậu xanh vô trong cối mình xay. Có cái cối nhỏ thì xay cho nó nhanh, còn không có thì các bạn xay trong cái cối sinh tố cũng được nha. Mình cho hết toàn bộ vô. Nước cốt dừa thì mình cho vô một ít thôi cho nó dễ xay. Các bạn sẽ xay cho nó mịn ra. Phần đậu xanh đã xay xong rồi nè. Bây giờ mình cho hết vô trong cái thau nha. Xay nó mịn vậy thì chút nữa vô trong cái bánh, cái phần bánh nó mịn ngon. Cho cái phần bột mì vô luôn. Mình dùng bột mì đa dụng giúp cho cái bột nó dẻo mềm. Còn các bạn mà cho tiếp bột năng luôn thì cái bột nó dai lắm. Rồi cho đường vô luôn ha. Cái lượng đường thì tùy ý các bạn. Muối phải dặn thêm chút cho nó đậm đà. Vani nữa. Sữa đặc tạo thêm cái độ béo và ngon cho món bánh này, chính là sữa đặc á. Cho hết toàn bộ vô đây. Rồi bây giờ mình sẽ trộn lên nha. Thì cái hỗn hợp của mình nó sẽ có cái dạng lõn lõn, đừng có quá đặc. Nếu mà đặc quá cái bánh để nguội nó sẽ bị cứng á. Mình làm lõn lõn mà mình nướng lên cái bánh nó dẻo và nó có độ mềm ngon. Xong hết rồi, bây giờ quay trở lại. Mình sẽ đổ cái nước này bỏ đi nha, cái nước trong nè. Cái phần lắng ở bên dưới chính là tinh bột của khoai mì hay là tinh bột sắn nè. Sẽ cho hết vô trong khoai luôn. Tinh bột này nó mịn và cho vào trong này giúp cho cái bánh của mình nó dai dai, ăn cực kỳ ngon. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho hết toàn bộ phần khoai vô trong cái thau nước đậu xanh hồi nãy này ha. Mình cho hết vô rồi cái mình trộn. Trộn đều lên để cho khoai nó tan ra đều. Hòa cùng với đậu xanh. Bánh này thì phải có đậu xanh vô cái bánh nó mới ngon. Tại vì nó có thêm cái vị béo béo bùi bùi á. Rồi cái lượng nước cốt dừa hồi nãy còn dư nè. Các bạn khuấy đều rồi cái mình cho vô hết luôn nha. Rồi trộn đều tất cả lên. Cái phần bột mình trộn đều lên cho nó mịn ra nữa là mình đã hoàn thành xong cái khâu chuẩn bị bột. Thì cái hỗn hợp của mình như ban đầu mình đã nói, nó sẽ có cái dạng hơi lỏng lỏng, đừng có quá đặc. Các bạn khuấy đều lên thì mình thấy nó sẽ lõn vậy nè. Tại tùy theo cái khoai mì mà các bạn vắt khô hay là không khô nữa. Rồi mình chuẩn bị cái khuôn này là khuôn 18, quét sơn lớp dầu. Mình sẽ chia ra làm 2 phần á. Một phần là mình cho vô trong khuôn 18, còn một phần còn lại thì mình cho vô cái chảo cũng 18 luôn nha. Đây là cái khuôn này mình dùng nửa khuôn thôi à. Mình sẽ nướng 180 độ C trong vòng nửa tiếng ở trong cái nồi chiên. Phần còn lại thì mình cũng quét dầu vô chảo rồi làm nóng chảo. Các bạn sẽ cho cái phần khoai còn lại vô đây.
dàn cho nó mỏng ra để cái mặt bánh đẹp hơn. Nướng chảo thì nó sẽ nhanh hơn là nướng trong cái lò. Đậy nắp lại nha, cho bánh nó có hơi. Thì các bạn để lửa nhỏ thôi. Trong thời gian nướng thì mình nhớ xoay cái chảo cho nó đều. Bây giờ mình thấy nó trong rồi nè. Cái lớp bột nó trong và nó có cái màu chuyển màu hơi vàng vàng rồi nè. Mình sẽ xem ở phần ở dưới bánh nha. Mình thấy nó vàng đều hết, vậy là được rồi nè. Các bạn sẽ trở cái mặt bánh trở lại, mình nướng thêm một mặt ở bên trên nữa. Wow, hấp dẫn quá ha, vàng luôn. Nướng cho nó vàng thêm cái mặt ở trên xuống dưới nữa là được rồi. Đây là cái bánh trong chảo nè, mình nướng cho nó vàng hai mặt. Nhìn ngon quá các bạn. Còn đây là cái khuôn, mình nướng 180 độ 30 phút. Xong rồi các bạn sẽ lật cái mặt nó lại, mình nướng thêm một mặt nữa, thêm khoảng 10 phút nữa nha. Tại vì cái nồi chiên nhiệt nó chỉ có một mặt thôi các bạn phải nướng 2 lần Mình lấy ra khỏi khuôn. Đây là cái mặt ở bên dưới nè, mà ở bên dưới thì nó không có nhiệt nhiều cho nên là nó không có được đều lắm. Đây cái mặt ở bên trên nhiệt nó đều thì bánh nó sẽ vàng đều ngon. Hai cái cách nướng bánh khoai mì ngon mà không cần dùng đến lò nướng. Mình sẽ cắt cái bánh này là cái bánh ở trong cái nồi chiên nè. Bánh bằng nồi chiên thì mình thấy nướng nó sẽ hơi mềm hơn so với bánh ở trong chảo. Vì ở trong chảo mình xay chảo đều cái nhiệt nó sẽ đều hơn. Bánh vẫn dẻo mềm ngon, còn hơi ấm nóng Nếu mà để nguội thì cái độ dai nó sẽ tăng lên. Thì mình pha bột theo cái tỷ lệ vậy là mình thấy bánh ngon. Cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ vừa ăn. Hấp dẫn quá ha. Bên trong phần bột láng mịn nè, hai mặt bánh thì nó vàng đều ngon. Có độ dẻo, độ mềm. Thì mình cho thêm nước cốt dừa béo béo bánh ăn nó sẽ hấp dẫn hơn nha. Còn nếu mà các bạn dùng nước cốt dừa mà không được béo, bánh nó không ngon đâu. Ngon lắm. Mình cho đường cũng đậm đà đó, cho nên là cái vị ngọt nó cũng vừa. Béo ngon, thơm nè ha. Cộng thêm cái đậu xanh nữa, ăn vào nó bùi bùi béo béo nè, thơm ngon, dẻo dẻo từ khoai mì. Mình dùng bột mì đa dụng thì cái bánh của mình nó sẽ hấp dẫn hơn so với các bạn cho thêm bột năng ha. Thêm nước cốt dừa nữa, ngon quá chừng luôn Đây là cái bánh mà mình nướng chảo nè. Nướng bằng chảo thì mình thấy nó có cái độ giòn giòn ngon hơn. Còn mà các bạn nướng bằng cái nồi chiên thì nó hơi mềm dẻo một chút. Đến đây thì chúc các bạn ngon miệng, vui lòng đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.